Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cách làm bánh trung thu nhân dừa. Bánh này thì cực kỳ dễ làm luôn. Bánh mình nướng sau 2 ngày nè, lên màu rất là đẹp luôn. Mà cái vỏ bánh nó cực kỳ mềm luôn á. Cô bác, anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Mình sẽ đi làm nhân. Ở đây mình có 120g dừa. Dừa này là mình làm dừa nạo á. Dừa nó hơi nhuyễn nhuyễn vậy. Cùng với 50g đường. Nếu như cô bác thích ăn ngọt á, thì mình cho 70g cũng được. Mình chuẩn bị ở đây là 60ml nước cốt dừa cùng với 20g bột năng hoặc là bột bắp, bột khoai tây đều được nha. Trộn bột này cho nó tan ra. Mở lửa lên, mình đi sên cái nhân này. Thành phần nguyên liệu thì mình sẽ để bên dưới video trong phần mô tả để cho cô bác anh chị dễ chuẩn bị nha. Mình thấy đường nó tan ra hết rồi thì mình sẽ cho nước cốt dừa với lại bột vô. Mình tiếp tục có mình đảo để cho cái phần nhân này nó dẻo lại. Nhân của mình sên nó dẻo lại như vậy. Sau cùng thì mình sẽ cho mè trắng vô. Mè này người ta rang sẵn rồi. Mình cho khoảng chừng 2 muỗng canh đó. Trộn cho nó đều lại rồi mình tắt bếp nha. Tí xíu nữa nguội thì mình sẽ chia nhân này ra, mình xe tròn lại. Tiếp theo thì mình sẽ đi làm vỏ bánh. Vỏ bánh ở đây thì mình có 100ml nước đường. Như cô bác không ăn đường thì mình làm mật ong cũng được nữa nha. 2 muỗng ăn canh dầu ăn. Nếu như cân thì mình cân 30g. Mình cho hơn 2 muỗng một tí xíu. Một tí xíu siêu muối. Khoảng chừng 1/4 muỗng cà phê. Một chút thôi. Trộn tất cả cái hỗn hợp cho đều lại. Tiếp theo thì mình sẽ cho 120g bột mì đa dụng. Mình trộn tất cả cái bột này cho nó tan đều lại, để không còn cái bột khô nữa là được. Cô bác anh chị cứ trộn cho nó đều thôi, đừng có trộn lâu quá, cái bột của mình nó sẽ bị dai á. Mình trộn bột nó hết bột khô rồi, cái bột của mình nó đều lại như vậy. Mình lấy tay á, mình bóp miếng bột á, nó dẻo như vậy nè, nó không có bị bời gời á. Mình lấy cái nắp mình đậy lại, mình để cho bột nghỉ 40 phút để cho cái phần bột này nó ngấm nước đường á. Sau khi bột mình đã để nghỉ được 40 phút, bây giờ thì mình chia bột ra. Phần nhân thì mình cũng chia ra luôn. Nhân này mỗi một viên nhân đó là 50g. Còn phần bột thì mình chia là 40g. Phần bột thì nó ít hơn phần nhân. Mình đã chia ra, mình xe tròn lại. Mình ấn cho cái miếng bột này nó dẹp ra. Ấn ra cho nó mỏng, cho nó dẹp như vậy. Sau đó thì mình sẽ cho viên nhân vô. Mình lật úp cái miếng bánh xuống. Mình vuốt cái bột cho nó mỏng ra, để cho cái miếng bột này nó ôm trọn với cái nhân á. Rồi mình túm cái bột lại. Mình giữ cho cái viên nhân nó nằm ở chính giữa nè, nó không có bị bung ra. Rồi mình ve tròn lại. Mình túm cho nó kín cái nhân lại vậy. Mình xe tròn cái bánh lại vậy. Mình có cái khuôn để in cái phần bánh trung thu như vậy. Nó có mấy cái hình bông đẹp lắm. Bữa mình làm cái bánh dẻo mình cũng dùng cái khuôn này. Sẽ cho cái viên bột vô. Cho viên bột vô trong khuôn. Ấn cho cái miếng bột này nó dẹp dẹp xuống, cho nó sát xuống vậy. Để mình in ra. Mình ấn cho nó dẹp xuống vậy. Đặt úp cái khuôn xuống. Rồi mình ấn xuống cho nó sát lại. Đó. Cái bánh mình rất là đẹp luôn coi nè. Dễ thương chưa? Cái bánh này á, nó cũng không có dày quá mà nó cũng không có mỏng quá. Dễ thương quá. Mình sẽ cho cái bánh này ra cái khay nướng luôn. Cái khay nướng thì mình lót miếng giấy nến để cho cái bánh của mình tí xíu nó nướng nó không có bị dính đó. Mình sẽ đổi cái mẫu khác. Cái này nó tới 4 mẫu lần.
Tiếp tục có thì mình sẽ làm cho hết cái phần bánh này luôn. Có 4 cái bánh cho nên làm cũng rất là nhanh. Bánh này thì rất là dễ làm luôn. Wow, cái này là hình con rồng, đẹp quá chừng luôn. Đó. Đây là phần bánh của mình đã làm xong. Mình sẽ dùng cái chai xịt nước này nè, mình phun sương nước lên trên mặt bánh. Giờ thì mình sẽ cho bánh vào trong lò để nướng luôn. Lò nướng thì mình đã làm nóng trước 10 phút rồi. Lò nhà mình có 3 ngăn, mình nướng ở ngăn thứ 3, tức là ngăn dưới của lò. Nướng ở nhiệt độ là 165 độ C, mở 2 lửa, tức là 2 thanh nhiệt, lửa trên và lửa dưới. Thời gian nướng lần thứ nhất thì mình nướng 10 phút. Mình chờ nướng bánh thì mình chuẩn bị cái lòng đỏ trứng gà. Để tí xíu nữa thì mình quét lên trên mặt bánh á. Mình pha tí xíu sữa tươi không đường để cho nó loãng ra, đánh cho lòng đỏ này nó tan đều ra. Bánh lần thứ nhất mình đã nướng được 10 phút rồi nè. Bây giờ thì mình sẽ lấy bánh ra, mình quét một lớp mỏng trứng lên, một lớp mỏng thôi, đừng quét dày quá. Mình quét dày quá nó mất cái hình của cái bông á. Quét một lớp mỏng trứng lên rồi thì tiếp tục mình sẽ nướng lần 2. Lần thứ 2 này thì mình sẽ nướng 150 độ trong vòng 8 phút. Nướng lần 2 đã xong. Bây giờ thì mình sẽ lấy bánh ra. Và mình cũng quét một lớp trứng mỏng lên trên mặt bánh. Và tiếp tục thì mình sẽ nướng ở lần 3. Lần 3 này thì mình cũng vẫn giữ nhiệt độ là 150 độ C. Cũng vẫn 2 thanh nhiệt, lửa trên và lửa dưới. Nhưng thời gian mình nướng là 10 phút. Cô bác anh chị canh cái mặt bánh nó vàng là được nha. Bánh mình nướng lần thứ 3 đã xong rồi nè. Cái mặt bánh nó vàng luôn. Trời ơi nhìn ngon quá chừng luôn á coi nè. Bánh này mình đậy lại, mình để khoảng 2 ngày thì cái bánh nó lên màu mới đẹp. Cái vân bánh nó dễ thương quá ha. Giờ thì mình sẽ đậy bánh này lại, mình để khoảng 2 ngày thì cái bánh của mình nó lên màu và vỏ bánh nó cũng mềm hơn. 2 ngày thì cái bánh của mình nó mới ngon. Thì đây là phần bánh trung thu mình để được 2 ngày rồi nè. Cái bánh của mình nó lên màu rất là đẹp luôn. Ôi nhìn cái hoa văn coi nè. Cái vỏ bánh nó rất là mềm luôn. Và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Gần tới trung thu rồi, nếu như cô bác anh chị thích ăn bánh ngọt thì mình làm theo cách này. Để mình cắt ra một cái cho cô bác anh chị xem nha. Rồi cái miếng bánh của mình nó rất là mềm luôn á. Cực kỳ ngon luôn, cái nhân bên trong đây nè. Cái nhân ở bên trong thì dẻo, vỏ bánh bên ngoài thì mềm, cực kỳ ngon luôn á. Nếu như cô bác anh chị ăn chay thì mình không có cần phải quét trứng, mình quét bằng sữa cũng được, hoặc là một lớp nước ở bên trên cũng được. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt, hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.